Nếu bạn đang ăn hoặc đang có cảm giác muốn ăn một cái gì đó, xin đừng bỏ lỡ bộ phim này, bởi vì trình độ của đạo diễn đã vượt xa tầm vũ trụ. Hãy cùng em yêu review xem bộ phim quái vật được tuyên dùng trong các bữa ăn. Câu chuyện bắt đầu từ một khu rừng hẻo lánh. Đêm hôm ấy, anh Chọc hẹn Tóc Cam đến để xếp hình. Khi hai người đang có kế hoạch trao đổi bảng chữ cái, nhưng lại bị một ấu trùng bên cạnh thu hút sự chú ý. Anh Chọc tò mò dùng gậy chọc vào một chút, nhưng bất ngờ ấu trùng há miệng, bắn trúng tim vào người anh Chọc. Anh Chọc thủng một lỗ và bắt đầu rên lên đau đớn. Kệ miệng anh Chọc, anh chị em hãy dành 10 giây để like và theo dõi kênh nhé. Ok, bây giờ anh Chọc đang co giật, ký sinh trùng đã xâm nhập vào não anh ta. Khi anh Chọc tỉnh lại lần nữa, anh dường như đã hoàn toàn thay đổi. Bất chấp chị Tóc Cam vẫn ở phía sau, anh một mình lắc lư đi về phía nhà. Về đến nhà anh Chọc, hành sáu cũng trở nên rất kỳ lạ. Anh không thèm về giường ngủ, mà chui vào nằm cùng đống lá cây. Nhưng những nơi kỳ lạ còn nhiều hơn thế. Từng là một người ăn chay, nhưng bây giờ anh lại rất hứng thú với thịt sống. Những người khác đều là chỉ mua từng cái một, mà anh Chọc lại trực tiếp mua một xe tải. Thịt không ăn hết, còn bị anh Chọc cất ở tầng hầm. Đối mặt với câu hỏi của chị vợ tóc vàng, anh lại viện đủ loại lý do để lộn xào. Thời gian trôi qua, anh Chọc dần dần không còn thỏa mãn khi ăn thịt sống. Vì vậy, anh ta chuyển mục tiêu đến con chó của gia đình. Vài ngày sau, tất cả những con chó trong thị trấn đã bị anh ta nấu riềng, thông báo tìm chó ở khắp mọi nơi. Nhưng càng như vậy, anh ta càng biến đổi nhanh hơn. Tệ hơn nữa là, trên người anh cũng vì vậy mà mọc đầy những đốm đỏ. Thấy Tóc Vàng đang tắm trong phòng tắm, anh Chọc không nhịn được từ từ tiến lại gần. Sau đó, hai xúc tu từ từ vươn ra khỏi bụng. Nhìn thấy Tóc Vàng sắp trở thành con mồi của hắn. May mắn vào phút cuối, anh Chọc đã tỉnh lại. Bàn tay đưa ra lại rút lại. Anh Chọc vẫn không xuống tay được. Vì vậy, vội vàng bỏ trốn khỏi hiện trường. Nhưng hắn quay người đi tới nhà Tóc Cam. Tóc Cam còn tưởng là tiếp tục học xếp hình. Điều đáng ngạc nhiên là rất nhanh Tóc Cam đã bị anh Chọc ký sinh. Khi về đến nhà, toàn bộ đầu của anh Chọc bắt đầu sưng lên. Nhìn thấy chồng mình như thế này, Tóc Vàng cảm thấy rất sợ hãi. Anh Chọc lại nói dối rằng mình đã đâm tổ ống bắp cày. Cô ấy nói cô ấy đã đi khám bác sĩ rồi, bảo anh ấy đừng lo lắng. Nhưng đến ngày hôm sau, khi Tóc Vàng gọi điện hỏi bác sĩ, nhưng lại bị nói anh Chọc căn bản chưa từng đến bệnh viện. Tóc Vàng lúc này cuối cùng cũng nhận ra chồng mình có vấn đề. Không biết chồng cô ấy lúc này đang xách 2 túi thịt vụn đến một nhà kho bò hoang. Anh Chọc lại nhốt Tóc Cam ở đây. Chỉ thấy bụng người phụ nữ đã cao lên rồi, thì ra anh Chọc muốn dùng Tóc Cam làm đống ấp. Cơn đói dữ dội buộc Tóc Cam ăn đầy thịt sống. Chỉ thấy chị cầm lấy thịt vụn liền bắt đầu hốc. Sự biến mất của Tóc Cam rất nhanh đã thu hút sự chú ý của cảnh sát. Cảnh sát đẹp trai theo manh mối tìm thấy Tóc Vàng, bởi vì có người nhìn thấy anh Chọc đi vào nhà Tóc Cam. Nhưng lúc này Tóc Vàng cũng không biết anh Chọc đi đâu. Đẹp trai đành để lại danh thiếp rồi vội vàng rời đi. Sau chuyện này, Tóc Vàng càng tin chắc anh Chọc đang giấu cái gì. Vì vậy, anh ta ngay lập tức mở tầng hầm bị khóa. Nhưng đợi hắn vừa đẩy cửa ra, một mùi hôi thối đang đến. Sau đó Tóc Vàng bật đèn lên xem. Cảnh tượng trước mắt khiến Tóc Vàng cảm thấy sợ hãi. Anh ta sợ đến mức nhanh chóng gọi cảnh sát. Nhưng ai biết điện thoại vừa gọi được, khuôn mặt anh Chọc thối rữa xuất hiện ngoài cửa sổ. Khi Tóc Vàng nhìn thấy bộ dạng đáng sợ của hắn, ngay lập tức sợ hãi muốn chạy trốn qua cửa phủ, nhưng lại bị anh Chọc chặn đường trước một bước. Hành xấu của Tóc Vàng khiến anh Chọc cảm thấy rất thất vọng, bởi vì cho dù hắn biến thành như vậy, nhưng không bao giờ muốn làm tổn thương vợ mình. Nhưng bây giờ Tóc Vàng không chỉ phản bội hắn, còn định rời bỏ hắn. Anh Chọc kích động đè chị xuống đất, chuẩn bị biến Tóc Vàng thành cái lồng ấp. Thời điểm khủng hoảng, may mà đẹp trai xuất hiện kịp thời. Anh Chọc thấy làm việc không tốt, thế là lập tức quay người bỏ chạy. Nhưng đến ngày hôm sau, cảnh sát lần lượt nhận được báo cáo 2 trang trại đã bị tấn công. Hiện trường vụ án càng kinh khủng hơn. Đây rõ ràng là do anh Chọc làm. Cảnh sát đẹp trai dựa trên địa điểm xảy ra vụ việc, tìm ra mục tiêu tấn công tiếp theo của anh Chọc. Vì vậy, họ lợi dụng bóng đêm để tiến hành phục kích sớm. Thì ra mấy người định bắt sống anh Chọc. Không lâu sau anh Chọc của nhiên xuất hiện, nhưng vẻ ngoài của hắn lại càng trở nên đáng sợ hơn. Lúc này anh Chọc đã không nhìn ra bộ dáng của con người, chỉ thấy xúc tu dài nhẹ nhàng ném. Con bò nặng một bữa thì ngã xuống đất. Ngay khi anh Chọc mở rộng xúc tu, khi chuẩn bị kéo con mồi, cảnh sát nhanh chóng bao vây nó. Lúc này Tóc Vàng còn muốn dùng lời nói để khuyên nhủ, hãy để anh Chọc đến bệnh viện để điều trị chính thức. Nhưng anh Chọc đột biến rồi thì nghe cái lìn. Sau khi hét vào mặt mấy người, quay lại và rời đi ngay lập tức, nhưng lại bị người nông dân không sợ chết dùng súng chặn đường. Nhưng giây tiếp theo, mấy người thấy vậy lập tức toàn bộ hỏa lực. Không ngờ tốc độ của đối phương quá nhanh, biến mất trong rừng ngay lập tức. Cảnh sát lập tức đuổi theo, nhưng lại bất ngờ đến nhà kho nơi Tóc Cam bị giam giữ. Mấy người cách xa đã ngửi thấy một mùi hôi thối. Khi họ cẩn thận bước vào, một màn trước mắt trực tiếp khiến mọi người sợ hãi. Chỉ thấy toàn bộ thân thể của Tóc Cam đã phình thành một quả bóng thịt khổng lồ, như thể một cái chạm nhẹ sẽ vỡ. Nhưng ý thức của hắn rất rõ ràng, cơn đói dữ dội khiến chị không thể sống nổi. Tóc Cam khẩn cầu đẹp trai đem thịt sống trên mặt đất đưa cho hắn ăn. Nhưng khi nhìn thấy chuột chết trên mặt đất, thị trưởng lập tức không nhịn được nữa. Vì vậy, nhanh chóng chạy ra ngoài và nôn lên. Đẹp trai muốn đưa Tóc Cam đến bệnh viện.
dày đặc phun ra, trong nháy mắt, tất cả bị lũ quái vật nhấn chìm. Đám côn trùng thịt này đơn giản là không sợ hãi, núi nhìn thấy vậy lập tức chui vào miệng mũi bọn họ. Điều đó khiến họ may mắn thoát chết. Nhưng cuối cùng, hơn một nửa số người bị ký sinh. Nhưng con bọ thịt vẫn không dừng bước. Họ nhanh chóng đến nhà kho nông trại. Người phụ nữ lúc này đang tắm trong bồn tắm, không biết gì về nguy hiểm sắp tới. Đột nhiên con bọ thịt bay vào miệng người phụ nữ. Sợ đến nỗi người phụ nữ nhanh chóng dùng tay bắt côn trùng thịt. Trong nháy mắt, trong đầu hiện lên vô số hình ảnh. Hóa ra những con bọ đáng sợ này đến từ ngoài không gian, và bất cứ nơi nào chúng đến, chúng sẽ bị phá hủy. Thời điểm khủng hoảng, người phụ nữ mạnh mẽ kéo con bọ thịt ra và đã thoát chết. Nhưng thật không may, gia đình tất cả đều bị ký sinh. Và ở phía bên kia, cảnh sát trưởng, đẹp trai đang chuẩn bị lái xe. Nhưng khi anh ấy vừa đến trang trại, người phụ nữ gặp khủng hoảng. Nhìn thấy kính chắn gió sắp bị đập vỡ, thì gào như chó bị chính điện, ngay lập tức thu hút dân làng đột biến. Người phụ nữ nắm lấy cơ hội chạy ra ngoài. Nhìn thấy gần đó người đột biến càng ngày càng nhiều, hai người nhanh chóng lên xe cảnh sát, một chân ga nhanh chóng rời khỏi đây. Khi họ lái xe trên đường, nhân tiện còn xuống hai người tóc vàng. Nhưng xe vẫn chưa đi được bao lâu, đột nhiên một chiếc xe bán tải đâm vào từ bên cạnh. Cho đến khi đẹp trai tỉnh lại, nhưng lại phát hiện một số lượng lớn người đột biến đã tụ tập rồi. Họ mở cửa xe và bỏ trốn. Đẹp trai lập tức từ trong xe bò ra cứu người, nhưng cuối cùng chỉ cứu được phụ nữ để cứu tóc vàng. Sau đó hai người đi theo người đột biến, và họ ngạc nhiên khi thấy các dị nhân đang kéo các thi thể về cùng một nơi. Đó là nhà của anh Chọc. Rõ ràng đây là hang ổ của người ngoài hành tinh. Trong khi đó, tóc vàng bị người đột biến khiêng lên giường, nhưng người ký sinh dường như không có ác ý với tóc vàng. Không chỉ nhẹ nhàng lau chùi cho chị ta và thay cho chị ấy một chiếc váy ngủ màu trắng. Sau khi tỉnh lại, tóc vàng muốn trốn khỏi đây, nhưng cửa sổ lại bị ván gỗ đóng chặt. Ngay khi chị ta không biết phải làm gì, kéo cắt tóc trên bàn đã thu hút sự chú ý của chị ta. Chị vội vàng đem cây kéo giấu vào sau lưng. Nhưng khi chị ta mở cửa phòng khác, ngạc nhiên khi phát hiện trong nhà dán đầy ảnh của chị ấy và anh Chọc. Xem ra đã biến thành quái vật rồi. Tình yêu của anh Chọc đối với chị không thay đổi chút nào. Ngay sau khi tóc vàng gọi tên với anh Chọc rõ ràng có chút cảm động. Nhưng ngay khi hắn buông lỏng cảnh giác, giây tiếp theo, tóc vàng lấy ra cây kéo chuẩn bị trước, thọc mạnh vào anh Chọc. Nhưng điều này không thể gây hại cho anh ta, ngược lại khiến anh ta hoàn toàn tức giận. Xúc tu khổng lồ trực tiếp đánh tóc vàng bay ra ngoài. Ngay lúc anh Chọc chuẩn bị hạ sát chị gái, đẹp trai lại xông vào. Hắn lấy ra một quả lựu đạn duy nhất, chuẩn bị ném vào anh Chọc, nhưng không ngờ lại bị đánh bay ngay lập tức. Quả lựu đạn cũng rơi xuống hồ bơi và phát nổ. Đột nhiên hai xúc tu theo sau, một con đâm vào bụng đẹp trai, con còn lại bị đẹp trai bắt được. Nhìn khí gaxi bị rò rỉ, đẹp trai lập tức khôn hẳn ra. Hắn chĩa một cái xúc tu vào bình gaxi, khí trong bình không ngừng đổ vào cơ thể. Anh Chọc lập tức nhận ra có gì đó không ổn, nhưng lúc này đã quá muộn. Đẹp trai hét lên, tóc vàng mau bắn đi. Tóc vàng lập tức hiểu ngay, nhanh chóng nhặt khẩu súng trên mặt đất lên. Đối với anh Chọc không chút do dự bóp cò. Sau một vụ nổ, mọi vấn đề cuối cùng đã được giải quyết. Phim kết thúc ở đây. Cảm ơn mọi người đã xem. Mình là em yêu viết sấp. Nếu bạn rảnh rỗi thì bấm hộ nút theo dõi. Hẹn gặp lại lần sau.